Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Tin trong nước, có những tin chính sau. Trấn Thành, đưa người, trước màn, pressing, bất ngờ của Harry Won. Mới đây, Trấn Thành đã tổ chức một đêm diễn tại Dallas, Mỹ, với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Lê Giang, Lê Dương Bảo Lâm, Harry Won, Hoàng Hải, Anh Tú, Ali Hoàng Dương, Pháp Kiều. Đặc biệt, khoảnh khắc giao lưu giữa Trấn Thành và Harry Won trên sân khấu đã thu hút nhiều sự chú ý. Khi Harry Won bước ra, Trấn Thành không giấu được niềm tự hào, hết lời khen ngợi nhan sắc trẻ trung của vợ dù cả hai đã bên nhau gần 10 năm. Tuy nhiên, ngay sau đó, nam MC đã rơi vào tình huống khó đỡ khi bất ngờ phát hiện đây là lần đầu tiên Harry Won đến Dallas mà không đi cùng mình trước đó. Ngay lập tức, giọng ca hương đêm bay xa liền đáp trả đầy tinh nghịch, lúc đó anh quen người khác. Câu nói bất ngờ của Harry Won khiến Trấn Thành đứng hình, dù vốn nổi tiếng là người hoạt ngôn với khả năng ứng biến nhanh nhạy. Trước pha tấn công đầy bất ngờ này, Trấn Thành chỉ biết cười trừ và trách yêu bà xã vì đã khiến anh bị bán đứng ngay trên sân khấu. Harry Won gây ấn tượng với màn trình diễn đầy cảm xúc. Bên cạnh những khoảnh khắc hài hước, Harry Won cũng mang đến loạt tiết mục ấn tượng, đặc biệt là bản hit Anh Cứ Đi Đi. Ca khúc này nhận được sự yêu thích lớn từ cộng đồng người Việt tại Mỹ, nhiều khán giả không ngần ngại hát theo, tạo nên một không khí vô cùng ấm áp. Sau khi đoạn clip màn trình diễn được chia sẻ, cư dân mạng đã dành nhiều lời khen cho giọng hát của Harry Won. Dù không xuất hiện quá thường xuyên trên sân khấu ca nhạc, giọng hát của cô vẫn ổn định, không bị chênh phô. Một số ý kiến còn cho rằng, dù có rất nhiều bản cover thành công, nhưng phiên bản gốc của Harry Won vẫn là hoàn hảo nhất. Không chỉ là một đêm diễn thành công, sự kiện này còn đánh dấu những khoảnh khắc thú vị giữa Trấn Thành và Harry Won, khiến người hâm mộ không khỏi thích thú. Ca sĩ Đan Trường ở tuổi 49, sức khỏe giảm sút, chỉ còn thiếu tình yêu. Đan Trường vừa ra mắt MV Đừng Yêu Ký Ức, một sản phẩm mang phong cách cổ trang nhằm tri ân người hâm mộ và cũng là bước đệm cho live show kỷ niệm 30 năm ca hát sắp diễn ra tại Hà Nội. Dù đã có gần 3 thập kỷ gắn bó với sân khấu, nam ca sĩ khẳng định vẫn còn rất yêu nghề và luôn trân trọng từng cơ hội biểu diễn. Tôi may mắn vì công việc vẫn thuận lợi và phát triển suốt nhiều năm qua. Lời mời từ các đơn vị tổ chức sự kiện, lịch ghi âm, lưu diễn trong và ngoài nước luôn khiến tôi bận rộn. Nhưng khi ra mắt một dự án, tôi không đặt kỳ vọng phải đạt thành tích hay lợi nhuận. Điều quan trọng nhất với tôi là được làm nghề với tâm thế thoải mái, không suy tính quá nhiều, Đan Trường chia sẻ. Sức khỏe tuổi 49, có ngày tươi tắn, có ngày mệt mỏi. Dù vẫn duy trì tần suất chạy sâu đều đặn, Đan Trường thừa nhận rằng tuổi tác đã bắt đầu ảnh hưởng đến sức khỏe. Tuổi này sức khỏe tôi vô chừng, có ngày cảm thấy rất tươi tắn, nhưng cũng có hôm lại mệt mỏi, uể oải. Tôi cũng bị khó ngủ, nên khi công việc căng thẳng hay áp lực, rất khó để vào giấc. Nam ca sĩ tiết lộ, sau mỗi chuyến biểu diễn, anh dành thời gian ngủ bù để cơ thể phục hồi. Dù bạn bè, đồng nghiệp rủ dê tụ tập sao sâu, anh thường từ chối và chỉ muốn về nhà nghỉ ngơi. Bên cạnh đó, anh duy trì lối sống khoa học bằng cách tập luyện, ăn uống lành mạnh, bổ sung thực phẩm chức năng để giữ gìn sức khỏe. Có lẽ nhờ vậy mà mọi người hay bảo tôi trẻ lâu, phong độ. Tôi xem đó như một lời khen an ủi, Đan Trường hài hước nói. Độc thân, mong tìm được tình yêu lý tưởng. Ở tuổi 49, Đan Trường cho biết anh không còn quá đặt nặng bất cứ điều gì. Với anh, làm được thì cứ làm, mệt thì nghỉ, không còn tự tạo áp lực như trước. Sau khi kết thúc cuộc hôn nhân với doanh nhân Thủy Tiên, Đan Trường hiện đang độc thân. Dù bận rộn với công việc, anh vẫn mong tìm được một người phù hợp để chia sẻ cuộc sống. Tôi chỉ tiếc vì trước đây quá bận rộn mà không sớm tận hưởng cuộc sống. Giờ tôi vẫn hy vọng sẽ tìm được tình yêu lý tưởng. Dù sức khỏe có phần giảm sút, Đan Trường vẫn tràn đầy đam mê với âm nhạc, tiếp tục cống hiến và giữ vững sức hút trong lòng khán giả suốt nhiều năm qua.